ve xuống trời, hương rừng mát ngát đậm thơm phai. Ô xòe sắc sỡ khoe sương sớm, khăn quàng mát mát gió heo ngày. Bắt mèo lối mòn, nghiêng nghiêng vách đá, thác đổ suối nguồn, cánh buồm quay quay. Nghe con chim ríu ríu kêu gọi đàn, nghe chân ai bước gấp vui rộn ràng. Vài hoa lại với bức tranh xuân, câu chào lời hát cứ đan nhau. Người ơi gặp nhau phiên chợ Tết này, hẹn nhau vào mùa xuân này, về cùng nhau chung mái nhà, về cùng nhau chung lưới ấm. Người ơi đắp khô cãi nhau giữa chợ, tiếng khen ni non nghiêng ngả, quả còn tình yêu sâu vào ngực áo. Giữ làm tin người ơi. Theo nắng xuân về em xuống trời, hương rừng mát mát đậm thơm phai. Ô xòe sắc sỡ khoe sương sớm, khăn quàng mát mát gió heo mây. Bắt bèo lối mòn, nghiêng nghiêng vách đá, thác đổ suối nguồn, cánh buồm quay quay. Nghe con chim ríu
về em xuống chợ, hương rừng man mát đau thơm phai. Ô xòe sắc sỡ khoe sương sớm, khăn quàng man mát gió heo ngày. Bắt mèo lối mòn, nghiêng nghiêng vách đá, thác đổ suối nguồn, cánh buồm quay quay. Nghe con chim ríu ríu kêu gọi đàn, nghe chân ai bước gấp vui rộn ràng. Vài hoa lại với bức tranh xuân, câu chào lời hát cứ đan nhau. Người ơi gặp nhau bên chợ Tết này, hẹn nhau vào mùa xuân này, về cùng nhau chung mái nhà, về cùng nhau chung lưới ấm. Người ơi đắp khô cãi nhau giữa chợ, tiếng khen ni non nghiêng ngả, quả còn tình yêu sâu vào ngừng giữ làm tin. Người ơi theo nắng xuân về em xuống chợ, hương rừng man mát đau thơm phai. Ô xòe sắc sỡ khoe sương sớm, khăn quàng man mát gió heo. Trên điện thoại di động của mình, các bạn vào ứng dụng YouTube. Trên mục tìm kiếm của YouTube các bạn có chữ Người Mường TV2. Tiếp đến các bạn bấm vào tìm kiếm ở cuối trang. Và đây là kênh Người Mường TV2 xuất hiện. Trước khi đăng ký các bạn có thể xem một số video ở bên dưới. Và các bạn bấm vào nút đăng ký màu đỏ. Sau đó các bạn chia sẻ và bấm vào hình quả chuông ở bên cạnh nút đăng ký màu đỏ. Bởi đây là kênh của tôi nên là không xuất hiện cái hình quả chuông. Nếu mà máy điện thoại của các bạn chưa đăng ký thì nó sẽ xuất hiện cái hình quả chuông ở bên cạnh chữ đăng ký màu đỏ. Các bạn bấm vào đấy thì được nhận thông báo những video mới nhất. Chỉ như vậy thôi, rất đơn giản, các bạn đã đăng ký xong kênh Người Mường TV2 và các bạn có thể trải nghiệm các video mới nhất của kênh. Xin lưu ý các bạn là không nên đăng ký qua Facebook, bởi vì thường kênh Người Mường TV2 sẽ được chia sẻ trên Facebook và các bạn có thể xem trên đấy qua YouTube, nhưng mà đăng ký ở trên đấy thì là sẽ không đăng ký được, bởi vì nó đòi đăng nhập bằng Gmail, cho nên các bạn có thể phải vào trực tiếp ở trên YouTube trên điện thoại di động của mình và làm theo các bước hướng dẫn như lúc nãy. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ và chia sẻ.